Xin mến chào quý cô, chú, anh chị và các bạn đã ghé thăm kênh Đặng Cường, người ngoại thành. Hôm nay, chúng ta cùng nhau trở lại một miền ký ức đẹp đẽ, nơi tiếng ve mùa hạ hòa với tiếng quốc mộc nơi sân trường, nơi bảng đen, phấn trắng và hình bóng những người thầy, người cô Sài Gòn xưa trước năm 1975, những người đã góp từng viên gạch để dựng nên cả một thế hệ trí thức miền Nam. Ngày ấy, Sài Gòn vốn được mệnh danh là hòn ngọc Biển Đông, mà trong cái vẻ đẹp phồn hoa ấy, trường học và thầy cô giữ một vị trí rất riêng. Trường lớp thời đó đa phần giản dị, nhưng luôn sạch sẽ, tinh tươm. Học sinh quần xanh áo trắng, nữ sinh áo dài trắng tinh như sương sớm. Còn thầy cô, mỗi người là một hình mẫu của sự chuẩn mực, lễ nghĩa và nhân văn. Thầy thường mặc áo sơ mi trắng, có khi khoác thêm chiếc áo vest nhạt màu. Cô thì dịu dàng trong tà áo dài giản đơn mà thanh lịch, bước đi nhẹ như gió thoảng. Nhưng điều làm người ta nhớ nhất không phải trang phục mà là tấm lòng. Thầy cô ngày ấy công việc không giàu sang, lương bổng không cao, nhưng họ yêu nghề, thương trò như con. Nhiều thầy cô mang theo từng đồng lương ít ỏi để mua thêm tập vở, bút chì cho học sinh nghèo. Có cô cầm cụi soạn từng bài giảng đến khuya dưới ánh đèn dầu. Có thầy đi bộ cả quãng đường dài chỉ để đúng giờ lên lớp vì học trò đang đợi. Trong lớp học thời ấy, kỷ luật đi đôi với lòng nhân ái. Thầy nghiêm, nhưng cái nghiêm đó là để dạy người, chớ không phải để răn đe. Cô hiền, nhưng cái hiền ấy khiến học trò nể phục, chỉ mong được làm cô vui lòng. Học sinh kính thầy cô bằng cả tấm lòng, lễ phép từ lời chào buổi sáng đến cuối giờ tan học. Những môn học như công dân giáo dục, Việt văn, sử địa được giảng dạy không chỉ bằng sách vở mà bằng cả trải nghiệm sống, bằng câu chuyện của chính thầy cô. Có thầy kể chuyện văn chương mà làm học trò muốn làm nhà thơ. Có cô giảng sự mà khiến tuổi nhỏ thấy quê hương mình thiêng liêng hơn. Và cũng chính trong cái bầu không khí nhân hậu đó, học trò Sài Gòn xưa lớn lên với lối sống tử tế, trọng nghĩa tình, thứ mà đến nay nhiều người vẫn gọi là chất Sài Gòn thiệt thà, rộng rãi và biết trước biết sau. Nếu ai đã từng sống thời ấy, hẳn sẽ nhớ tiếng trống trường mộc mạc, nhớ cái mùi phấn trắng bay nhẹ trong gió, nhớ từng buổi tổng kết năm học nơi sân trường vang tiếng hát ngày đầu tiên đi học. Nhớ cả hình bóng thầy cô đứng nhìn tụi nhỏ ríu rít chạy về nhà, nụ cười hiền như nắng chiều rơi trên mái ngói đỏ. Có những thầy cô đã rời xa, có người tóc nây bạc trắng, có người học trò đi xa mất tin nhau. Nhưng ký ức về họ, ký ức của tình thầy trò chân chất thì vẫn còn nằm lại trong tim biết bao thế hệ. Ngày nay, giữa Sài Gòn đông đúc và hiện đại, mỗi khi nhìn thấy một tà áo dài trắng sau giờ tan học, người ta lại chợt nhớ đến một thời mà đạo nghĩa thầy trò thiêng liêng như mốc son của đời người. Một thời của sự mộc mạc, nghiêm túc nhưng đầy nhân văn mà ai từng trải qua đều nâng niu như báu vật. Nếu quý cô chú, anh chị và các bạn cảm thấy những ký ức này làm lòng mình ấm lại, xin hãy bấm đăng ký kênh Đặng Cường, người ngoại thành. Nhấn luôn cái chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện đầy cảm xúc về miền Nam và Sài Gòn xưa. Xin chân thành cảm ơn mọi người đã lắng nghe. Chúc cả nhà luôn mạnh khỏe, an yên và giữ mãi chút hương xưa trong tim mình.